Chào mừng các bạn đã quay trở lại với bài học số 18. Trong bài học số 18 chúng ta sẽ cùng nhau làm một loại trà sữa rất là nổi tiếng. Trà sữa bài này có tên là trà sữa ô long nướng. Để làm được trà sữa ô long nướng các bạn cần nguyên liệu và dụng cụ sau. Nguyên liệu bao gồm trà ô long nướng, sữa bột, sữa tươi, kem béo, đường nước, siro nướng, trân châu và đá. Về dụng cụ các bạn cần một cái bình lắc, một ấm ủ trà, một bình ủ trà, dích đong. Các bạn cần một số những thìa và muôi xúc cơ bản. Sau khi đã có được nguyên liệu và dụng cụ, chúng ta cần trải qua 6 bước để thực hiện cũng như là làm trà sữa. Bước đầu tiên các bạn cần chuẩn bị toàn bộ nguyên liệu và dụng cụ lên bề mặt. Bước thứ hai các bạn cần hãm trà, ủ trà. Các bạn lưu ý đối với trà ô long nướng, các bạn ủ ở nhiệt độ sôi là 100 độ. Sau trong quá trình ủ trà, các bạn sẽ chuẩn bị những nguyên liệu khác bao gồm siro nướng, đường nước, kem thực vật, sữa tươi. Các bạn cho toàn bộ nguyên liệu này, nhóm nguyên liệu này vào trong thân bình lắc. Sau khi các bạn cho toàn bộ nguyên liệu vào thân bình lắc, các bạn sẽ quay lại sang cái phần ủ trà. Thời gian ủ trà là 10 phút, từ 8 đến 10 phút. Sau khi các bạn ủ trà xong, chúng ta sẽ loại bỏ bã trà bằng cách là dùng dụng cụ chuyên dụng. Thì các bạn chỉ cần nén trà xuống bên dưới. Nếu như các bạn không có bình chuyên dụng thì chúng ta có thể sử dụng bằng cách là cho vào trong một ca inox, xong các bạn rót vào cái dây để loại bỏ cặn trà. Sau khi các bạn loại bỏ cặn trà, chúng ta sẽ tiến hành bước tiếp theo, đó là các bạn cho bột béo vào trong trà đang nóng. Các bạn khuấy đều làm cho tan bột. Sau khi chúng ta khuấy đều cho tan bột, ở thời điểm này chúng ta đã có một phần là toàn bộ nguyên liệu. Phần thứ hai là nước trà nóng khuấy với cả bột sữa. Sau khi chúng ta đã khuấy trà với cả bột sữa béo, các bạn sẽ chuyển sang phần tiếp theo, đó là chuẩn bị cho giai đoạn lắc. Trong giai đoạn lắc này, trước khi lắc các bạn cần lưu ý đó là chúng ta phải làm một cái bước, đó là bước làm nguội trà. Các bạn chỉ làm nguội bằng cách cho lượng đá vào trong hỗn hợp trà nóng, các bạn khuấy đều để cho nó nguội. Sau khi làm nguội trà, các bạn quay trở lại cái bình lắc, trộn tất cả nguyên liệu vào trong bình lắc. Ở thời điểm này chúng ta trộn toàn bộ nguyên liệu, chỉ có một nguyên liệu chúng ta không cho vào, đó là trân châu. Sau đó các bạn lắc mạnh từ 8 đến 10 lần. Sau đó các bạn trút ra cốc. Như vậy là chúng ta hoàn thành cái quá trình làm trà sữa ô long nướng. Và cuối cùng, khi đã trút ra cốc rồi, các bạn chỉ cần cho trân châu và cắm ống hút. Như vậy là chúng ta hoàn thiện. Đó là các bước mà tôi giới thiệu, 6 bước từ đầu đến cuối. Sau đây chúng ta sẽ đi vào chi tiết từng bước một. Bước đầu tiên là bước cơ bản nhất, đó là chuẩn bị toàn bộ nguyên liệu trên bề mặt làm sao cho các bạn dễ thao tác nhất có thể. Bước thứ hai là bước ủ trà. Ở phần ủ trà thì các bạn cũng đơn giản thôi. Chúng ta cho lượng trà đã có tỷ lệ, các bạn cho vào đây và chúng ta dội nước sôi vào. Như thế là chúng ta ủ trà được. Các bạn lưu ý phần ủ trà, chúng ta sẽ có thể ủ từ 2 cốc, 3 cốc hoặc là 10 cốc. Chứ nếu các bạn ủ một cốc một thì sợ không ổn, bởi vì là ủ một cốc lượng nước rất ít. Như vậy nó sẽ bị nguội trà sẽ không chiết xuất ra được hết. Vậy thì chúng ta ít nhất phải ủ là 2 cốc một. Chúng ta kết thúc phần ủ trà, các bạn chuyển sang phần thứ 3, đó là phần đong nguyên liệu vào bình lắc. Chúng ta sẽ tiến hành đong nguyên liệu ngay sau đây. Trong phần sữa tươi các bạn lưu ý chúng ta sử dụng sữa tươi không đường. Nếu các bạn sử dụng sữa tươi nguyên kem, nền trà, cái vị trà sữa của chúng ta sẽ ngậy hơn. Đấy. Đối với cả sữa tươi các bạn lưu ý là chúng ta cần, trước khi sử dụng chúng ta cần lắc nhẹ cho đều.
là một. Cái thứ hai, các bạn cái kỹ thuật cầm chúng ta không cầm ngang như thế này. Các bạn cầm ngang này sẽ khi mở ra nó sẽ ộc sữa. Các bạn cần cầm 3 cạnh và chúng ta để như thế này. Các bạn giang tay ra, các bạn để ngón cái ở một cạnh, gốc ngón trỏ bám như thế này, là chúng ta cầm 3 cạnh đổ nó sẽ không bị ộc sữa. Sau khi các bạn đong toàn bộ nguyên liệu béo ngọt vào trong bình lắc, các bạn để bên cạnh. Và bây giờ chúng ta tiếp tục phần tiếp theo, đó là xử lý nền trà. Nền trà thì nếu các bạn dùng dụng cụ chuyên dụng thì các bạn chỉ cần việc ép chặt xuống, bã sẽ giữ bên dưới. Nếu như các bạn sử dụng dụng cụ chuyên nghiệp như thế này, các bạn lưu ý khi pha trà nhé, các bạn cho vào và chúng ta cần khuấy đều trà lên. Các bạn đừng ép luôn, khuấy đều cho trà nó trôi ở tất cả các cái phần nước nóng này. Nhiều bạn không để ý, chúng ta cho trà vào ủ và chúng ta ép chặt xuống dưới là không được. Như vậy là trà không nở được hết. Các bạn lưu ý trong phần chúng ta lấy bã trà và chúng ta pha bột sữa ở trong trà. Ở trường hợp này, nếu như các bạn sử dụng bột sữa khi mà khuấy đều trong trà, khi nước trà vẫn còn đang nóng thì nó tan rất nhanh. Nếu trường hợp mà các bạn khuấy vào trong cái nước trà mà trà đang nguội dần, nguội bớt đi rồi thì nó rất là lâu tan, rất là khó tan. Các bạn phải khuấy đều. Trường hợp nữa, nếu chúng ta làm ở cái nền trà đã nguội thì trường hợp này các bạn không thể khuấy được bằng thìa hay bằng dụng cụ, kể cả bằng phới. Lúc này các bạn phải sử dụng là máy xay sinh tố để chế độ nhẹ, hoặc là các bạn sử dụng máy chuyên dụng, đó là máy đảo trà. Chỉ chúng ta là cho vào đó xay thì bột mới tan đều ở trong nước. Tôi rót ra đây để các bạn nhìn thấy cái màu của nó đó. Cái màu của rất đậm, rất đặc, rất sánh. Đó là cái màu đặc trưng của trà ô long. Rất đậm, rất sánh. Các bạn nhìn kỹ nó có hơi một chút vàng vàng giống như ánh nghệ. Đấy, uống trà ô long thì cực kỳ tuyệt vời nếu như mà một bạn nào đó là fan hâm mộ của trà ô long. Sau khi các bạn tiến hành đến phần khuấy bột xong, chúng ta bước sang phần tiếp theo, đó là các bạn làm nguội trà bằng cách là cho đá vào thôi. Các bạn lưu ý luôn luôn làm nguội trà. Các bạn cho đá vào, khuấy nguội. Sau đó chúng ta trút trong bình lắc và lắc thật mạnh từ 8 đến 10 lần là chúng ta kết thúc. Các bạn lắc mạnh từ 8 đến 10 lần. Sau đó bạn trút ra cốc. Như vậy là tôi với các bạn vừa trải qua 6 bước để làm ra một ly đồ uống rất là nổi tiếng, trà sữa rất là nổi tiếng có tên là trà ô long nướng. Để làm trà ô long nướng thì như các bạn đã biết, đó là ngoài cái việc chúng ta có nguyên liệu rồi, chúng ta đặc biệt chú ý đến phần pha chế. Trong cái pha chế này thì các bạn lưu ý đến cái phần ủ trà. Các bạn lưu ý đối với trà đen, trà ô long, các bạn ủ với nước sôi là 100 độ. Các bạn rót
và ủ. Thời gian ủ thì các bạn ủ tốt nhất là từ 8 phút đến 15 phút. Thông thường các bạn có thể ủ ở mức 10 phút là chúng ta có thể hoàn thành được rồi. Trong quá trình làm thì có một phần tôi hết sức lưu ý và các bạn cần lưu ý cùng tôi, đó là phần khuấy sữa. Các bạn lưu ý là khi mà chúng ta khuấy sữa ở trong nền trà vừa đang nóng thì sữa tan rất nhanh, và nếu như các bạn khuấy ở nền trà đang nguội thì sữa tan rất lâu và dẫn đến cái trường hợp là sữa sẽ bị vón cục và các bạn nhìn thấy trắng ở bề mặt lên trên. Đó là cái phần các bạn cần lưu ý. Một việc nữa đó là vị của trà ô long là một vị rất là ngon, rất là thơm, cái mùi rất đặc trưng. Và trà ô long là một loại trà được kết hợp có thể nói là giữa trà xanh và hồng trà. Cái quá trình oxy hóa nó chiếm đến 40%, cho nên là trong cái vị trà ô long nó vừa có hương thơm, một chút hương thơm chăn chát của trà xanh, của lục trà, và lại có hương thơm một chút của hồng trà. Nó kết hợp hai vị này lại tạo ra một mùi ô long cực kỳ đặc trưng. Hơn nữa ô long nướng lại là một vị còn đặc trưng hơn. Cho nên là một lần nữa tôi chúc các bạn thành công.